BNCTA9D. Này để chơi tiếp. Mỗi cái hãng, mỗi cái sản phẩm nó có một cái chất âm rất là hay. Bây giờ mà biểu mà chọn ra con hay nhất để chơi thì gần như là mình làm nhiều cũng không chọn được. Mình muốn mỗi con Pioneer có con dòng cao, tiếp cho con dòng Sony cũng có cái hay của nó, Nakamichi hoặc là Akai. Akai 91 cũng rất là hay. Nói chung là giờ mà so sánh thì khó quá. Mỗi âm, mỗi cái thành sản xuất, mỗi hãng nó có một cái màu âm riêng của cái từng hãng đó, nên là nó tồn tại được, nó phát triển được. Phút ban đầu ấy, thư xanh màu giấy viết nhưng chưa gửi em. Ngó đi chung một lối, đôi khi định nói với em một lời. Tình muốn còn e trong bước đường về, nào kem quốc cũng hay đó. Nói lên nỗi niềm thì neo vào tim, mở dòng hay khép môi thắm trao. Cuối xuân hè lần nói lá thu rơi lại rơi, ngắm xe xuôi ngược lối, kết hoa màu cưới có đôi tim vào đời. Dù trước dù sau nhưng cũng một lần, người đến người thương thiết tha nỗi lòng. Sony hay tiếp thì em sorry trời luôn. Đời cho gối ấm để rồi cay đắng đến tay một thịt hồng. Dòng sông mênh mang quá thiếu em chung một chuyến đò. Lá bấy nhiêu cơn sâu đông, tanh thương ban đầu ấy chết trong lòng giấy, nhắc bao kỷ niệm buồn. Đừng trách người đi sao lối nhịp đàn, tình chỉ đẹp khi ai ân không tròn. Một lần vào thu là lần bằng giá khơi sâu tâm tư.
muốn lệ lan vui nhìn chiếc xe hoa. Anh ơi thôi đành dẫn dở tình ta, còn đâu câu nói ban đầu, tình đôi ta khó phai màu. Bây giờ tại sao đành ôm khổ đau, ước hẹn rồi nay trả với chẳng sao. Anh ơi non mòn biến càng gì đâu, ngày xưa chung lối chung mộng, mà nay sao cách xa lòng. Em nhìn xe hoa lòng vẫn lạnh lùng. Anh ơi đừng trách nữa, đừng nói chi thêm, sẽ hẹn nhau kiếp nào. Chồng thư em còn giữ, để mai kia còn nhớ đến anh với bao kỷ niệm những ngày êm đềm sống bên người. Cái này chắc sưu tầm một con, một model, một hãng một con trưng bày chơi cho nó sướng. Cái nào có cái hay của nó. Ta mòn mà sâu chứa tiếng nhớ. Trong đôi mắt anh, em là tất cả, là niềm vui, là hạnh phúc em dấu yêu. Nhưng em ước gì mình gặp nhau lúc anh chưa ra buồn, và em chưa thuộc về anh. Anh sẽ cố quên khung trời hoa mộng, ngày hè bên nhau